thúc đẩy quyền tham gia, phát huy sáng kiến của trẻ em để chính các em góp phần giải quyết những khó khăn trong cuộc sống, học tập và sinh hoạt là mục tiêu của mô hình sáng kiến do trẻ em khởi xướng. Mô hình này đang được triển khai có hiệu quả tại một số tỉnh. Chòi đọc sách này là sáng kiến sau hơn 1 tháng tham gia dự án sáng kiến do trẻ em khởi xướng của các em học sinh trường Trung học cơ sở Xuân Cẩm, huyện Thường Xuân, Thanh Hóa. Mỗi lần ra chơi, chòi đọc sách lại là điểm thu hút nhiều học sinh đến tham gia. Đây là nơi để các em tìm đọc những áng văn hay, tìm hiểu những kiến thức khoa học hoặc giải trí sau mỗi giờ học căng thẳng. Điều khiến nơi đây trở nên gần gũi, thân thiện với các em bởi nó được thiết kế và xây dựng từ sáng kiến, nhu cầu của các em. Đọc sách ở đây, mỗi em đều có ý thức trân trọng và giữ gìn từng đầu sách vì nó do chính các em tạo dựng nên. Cháu cũng rất mong muốn có một sân chơi ý nghĩa để chúng cháu có thể học tập này, vui chơi, được phát triển toàn diện ạ. Một câu lạc bộ trẻ em đã được thành lập tại trường. Từ thực tiễn thiếu sân chơi, câu lạc bộ trẻ em đã đề xuất sáng kiến sân chơi ý nghĩa cho học sinh là xây dựng các chòi sách nhỏ. Để hình thành dự án, câu lạc bộ trẻ em triển khai các bước khảo sát, xây dựng và viết đề xuất, tổ chức hội thảo thông qua, thực hiện và giám sát, đánh giá các hoạt động. Trước tiên chúng cháu cũng tập huấn xong rồi lập dự án nhỏ bằng cách là hỏi ý kiến của các bạn để tìm ra những vấn đề nổi cộm. Chúng cháu đã bỏ hạt để tìm ra cái vấn đề nổi cộm nhất trong những cái vấn đề đó. Và vấn đề nổi cộm nhất trong những cái vấn đề đó chính là học sinh trường Trung học cơ sở Xuân Cẩm thiếu sân chơi ý nghĩa. Dự án được ban giám hiệu nhà trường phê duyệt với sự tài trợ của phụ huynh học sinh. Chỉ sau 2 tháng, các chòi sách được hoàn thành, trở thành một sân chơi trí tuệ cho học sinh. Đây còn là lời giải cho bài toán thiếu sân chơi đã từng là nỗi trăn trở của ban giám hiệu nhà trường bấy lâu nay. Các em hiện nay là chững chạc trong cái giao tiếp cũng như là làm chủ các hoạt động của mình trong cái việc xây dựng nền nếp và các em tự giải quyết được cái nhu cầu cái trò chơi của em. Cũng là dự án nhỏ do trẻ em khởi xướng, nhưng dự án của câu lạc bộ trẻ em trường Trung học cơ sở Tân Nguyên, huyện Yên Bình, Yên Bái lại tập trung vào cải thiện môi trường học đường. Xuất phát từ thực tế cảnh quan môi trường chưa sạch đẹp, không có nơi tập kết rác, các bạn học sinh chưa có ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường. Nhóm trẻ em nòng cốt của câu lạc bộ đã đề xuất dự án nhỏ cải thiện môi trường học đường. Dự án với 3 hạng mục chính là xây dựng khuôn viên, thảm cỏ, tạo cảnh quan sạch đẹp, nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường cho học sinh trong trường. Mục tiêu xây dựng đảo cỏ thì giúp cho môi trường, cảnh quan trường học thêm xanh, sạch đẹp. Các bạn cũng có hứng thú hơn khi đến trường tại vì là cảnh quan cũng được phục hồi nhiều. Sau khi dự án nhỏ do trẻ em khởi xướng được hoàn thành, trường Trung học cơ sở Tân Nguyên đã có được một cảnh quan môi trường khang trang, sạch đẹp. Ý thức bảo vệ môi trường của từng học sinh được nâng cao. Các em cũng nhận thức được vai trò của mình, tự tin tham gia vào các hoạt động của nhà trường. Ở Tân Nguyên chúng tôi là một trong những nơi mà có học sinh nghèo rất là nhiều, 60% học sinh thuộc diện hộ nghèo. Chính vì vậy mà các dự án để thực hiện cái việc hỗ trợ cho học sinh nghèo, các bạn vận động đến trường rất là hiệu quả. Trước kia thì trường chúng tôi có học sinh bỏ học do hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Nhưng từ khi có cái hoạt động của câu lạc bộ thì các bạn đến vận động các em đến trường. Và đến năm 2015 này thì trường chúng tôi không có học sinh bỏ học. Sáng kiến do trẻ em khởi xướng và thực hiện là hoạt động nằm trong chương trình giáo dục kỹ năng sống và cơ hội thực hành kỹ năng sống thông qua câu lạc bộ trẻ em, thuộc chương trình phát triển vùng của tầm nhìn thế giới tại Việt Nam. Tính đến hết năm 2015, tại 12 tỉnh, thành phố đã có hơn 23.000 trẻ em được tham gia các câu lạc bộ trẻ em do tầm nhìn thế giới hỗ trợ. 244 dự án nhỏ do trẻ em khởi xướng được thực hiện mang lại hiệu quả thiết thực, đáp ứng tốt hơn các nhu cầu của chính trẻ em. Mô hình sáng kiến do trẻ em khởi xướng thực sự có ý nghĩa đối với việc phát huy sự tham gia của trẻ em. Do vậy, cần được nhân rộng tại các địa phương. Đây cũng chính là mục tiêu trong chương trình thúc đẩy quyền tham gia của trẻ em
giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Thưa quý vị và các bạn, để có thể hiểu rõ hơn về mô hình sáng kiến do trẻ em khởi xướng, cũng như những kinh nghiệm trong việc phát huy quyền tham gia của trẻ em, ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay chị Lê Thị Khánh Vân, điều phối viên quốc gia về bảo vệ trẻ em, tổ chức tầm nhìn thế giới tại Việt Nam để có thể trao đổi. Vâng, xin được cảm ơn chị đã tham gia cùng chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Thưa chị, chúng ta vừa được xem một phóng sự về việc thực hiện những dự án nhỏ của trẻ em, ví dụ như là xây dựng chòi sách hay là làm sạch môi trường chẳng hạn. Đây là những câu chuyện về quyền tham gia của trẻ em. Vậy thì chúng ta cần phải có những điều kiện gì để các em có thể được thực hiện quyền tham gia của mình, nhất là khi các trường vẫn còn đang có một cái lối giáo dục thụ động như hiện nay ạ? Đối với tầm nhìn thế giới chúng tôi với những cái kinh nghiệm thực tiễn thì chúng tôi cũng luôn luôn là đi theo cái phương án hay là gọi là phương pháp tiếp cận, đấy là người lớn phải đi trước. Có nghĩa là gì ạ? Chúng tôi tập trung đến cái việc nâng cao năng lực của người lớn, những người mà làm việc với trẻ em như thầy cô hay là các anh các chị phụ trách đội hay là bản thân kể cả cha mẹ nữa ạ. Thì khi mà mọi người lớn hiểu được quyền trẻ em, có được cái năng lực làm việc với trẻ em tốt, như chúng ta nói là kỹ năng hay là phương pháp thực hiện hướng dẫn trẻ, rồi là các cái công cụ phù hợp, thì trẻ sẽ được tạo điều kiện thuận lợi tốt và trẻ sẽ cảm thấy an toàn để có thể tham gia được tốt hơn. Điều thứ hai tôi cũng muốn nói đó là gì ạ? Bản thân trẻ em cũng phải được nâng cao năng lực để trẻ có thể tham gia, và cái việc nâng cao năng lực của trẻ này ạ, nó là một quá trình chứ nó không thể nói là ngày 1 ngày 2 là trẻ phải tham gia là tham gia ngay được. Đồng thời trẻ cũng phải tự nguyện tham gia. Thì đấy là những cái điều kiện mà chúng ta phải có được để mà tạo cho trẻ em được tham gia tốt hơn, đầy đủ ý nghĩa hơn. Vâng ạ, vậy thì khi mà chúng ta trao quyền tham gia cũng như là quyền quyết định cho trẻ thì những tố chất của trẻ sẽ được phát huy như thế nào thưa chị? Cái môi trường câu lạc bộ và những cái hoạt động ở đấy thì chính là cái nơi mà tạo cho các em những cái cơ hội để mà rèn luyện những cái kỹ năng mà mình được hướng dẫn từ lý thuyết. Đấy, thậm chí là những lời dạy bảo của cha mẹ, của ông bà. Cái tố chất của các em được phát huy. Có những em là trình bày rất là tốt, tự tin, nói như người lớn, như MC. Đấy, thế nhưng mà đến rồi là có những em thì thấy rằng là đấy, trách nhiệm của mình là phải cao hơn. Có nghĩa là cái trách nhiệm xã hội là các em đã nhận lãnh được. Và các em cũng sẵn sàng tham gia tích cực hơn vào các cái hoạt động của cộng đồng. Vâng ạ, có thể nói rằng là mô hình sáng kiến do trẻ em khởi xướng có những cái tác động rất là tích cực đến cái quá trình phát triển của các em đúng không ạ? Vậy thì từ câu chuyện thành công đó, chị có thể chia sẻ thêm những kinh nghiệm trong việc tổ chức các câu lạc bộ cho các em cũng như là phát huy quyền tham gia của trẻ em không ạ? Cái kinh nghiệm của chúng tôi thì luôn luôn vẫn là gì ạ? Người lớn là trước. Đấy, thế chỉ có khi người lớn hiểu được, người lớn tạo điều kiện, tạo một cái môi trường an toàn thì trẻ lúc đấy nó mới tích cực tham gia. Nếu có một cái môi trường hỗ trợ như vậy, trẻ tham gia tích cực chủ động và trẻ biết được đúng sai, trẻ đưa ra được những quyết định trong những khi cần thiết, trẻ biết được nói rằng là không với những cái lời dụ dỗ liên quan đến việc chơi game này, đúng không ạ? Sử dụng ma túy này, hay là những cái hoạt động gì đấy trộm cắp lặt vặt chẳng hạn, ví dụ ở địa phương, hoặc là thậm chí là đánh chửi nhau chẳng hạn, thì các bạn nói không được những việc đấy, các bạn ấy kiềm chế được cảm xúc đấy, thì các bạn ấy sẽ tạo được cái môi trường an toàn và các bạn lại chính các bạn góp phần vào bảo vệ mình và bảo vệ các bạn khỏi những cái tình huống như là bị xâm hại hay là bạo lực, hay là chúng ta vẫn hay nói thậm chí còn bắt cóc. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn chị đã dành thời gian trao đổi với chương trình.